Hello mọi người, chào mừng mọi người quay lại với channel của mình. Lâu lắm mà mình chưa quay clip lại nữa, cũng tháng rồi, một tháng gì rồi bận quá. Hôm nay thì muốn quay cho mọi người coi đường này kia rồi cho vui thôi. Chứ hôm trước á, có bạn có một người hỏi mình trên kênh của mình là nó hỏi là xe này chạy được khoảng bao nhiêu á, để mình để cái hình đây. Thì hôm trước mình có ghi lại cái ô đô mà mình đổ xăng. Ô đô cái lúc mà mình đổ đầy bình với lúc mà mình chuẩn bị đổ là nó cạn, nó còn một chấm, nhưng mà nó gần chớp, nó chưa chớp thì nó còn một chấm thôi. Một chấm đó mình chạy cũng gọi là cũng biết lâu luôn đó. Thì nó còn một chấm đó thì mình nghĩ là một chấm đó mình có thể chạy được khoảng chớp đó thì mình chạy được khoảng tầm 10 cây. 10 cây là nó hết, có thể hơn. Để mình chưa có thử chạy cái kiểu đó bao giờ, thì nó mạo hiểm quá. Mọi người test kiểu đó là mọi người dắt bộ chết luôn, nên mình chưa có test thử. Thì mình đoán là tầm một chấm đó là một chấm đó là cỡ 10 cây đi. Thì có ô đô mà mình có quay clip lại á, thì mình có làm một cái clip YouTube Short á, thì mọi người có thể vô đó xem thêm. Để coi mình nhớ lại coi có ô đô mình nhớ không làm là 549 lúc mình mới đổ đầy, 703 lúc mà mình chuẩn bị đổ và là chạy sạch xăng á, còn cục á, thì hết một bình vậy là mình chạy được 154 cây. Mà đường trong Sài Gòn thì mình thấy là cũng gọi là cũng được, tại vì thường thì mình đi đổ xăng mình sẽ đổ là 60 nếu nó còn 2 cục, 70 nếu nó còn 1 cục. Thì hôm trước mình đổ 70, thì chạy tới đó là 154 cây là còn 1 cục tiếp. Nhưng mà đường hên đó là mình có cái tắt máy tạm thời nè, chứ bữa mình cũng thấy là cái xăng mới á là nó có vẻ là nó hơi hao hơn chút xíu, nhưng mà là chút xíu thôi chứ không nhiều, không đáng kể nhiều, nhưng mà có hao hơn. Mà mình kết hợp với cái tắt máy tạm thời này thì mình chạy trong mấy cái đường như đèn đỏ nhiều, hoặc là đường Điện Biên Phủ. Điện Biên Phủ là gọi là đèn đỏ là như rừng luôn, nên là có nó hỗ trợ được, tiết kiệm xăng cũng được mớ. Chứ không mọi người kẹt xe á, mọi người nó cho tắt máy tạm thời cái để nó không có đốt xăng nữa. Mình thấy cái chức năng này cũng ok, mà có nhiều người kiểu không thích xài, tại vì họ chạy xe á, họ cứ sợ tắt máy, cái họ cứ nhịn ga hoài à. Họ cứ nhịn ga hoài để cho máy nó không tắt, mà trong khi đó họ bật cái đó, cái họ làm gì mới mốt cái nó bị hư luôn, nó bị lờn cái nó hư luôn chức năng đó, là chạy là không còn tắt máy tạm thời luôn. Xe hôm trước mình có mượn chiếc Vigo của bạn mình là mất cái chức năng đó rồi, giờ cũng đâu có chạy. Một là đi mua lại, đi gắn lại cái chức năng đó, hai thôi để đó luôn, chạy luôn.
Xe này là 2 lít, 2 lít 2 là 100 cây. 2 lít 21 là được 100 cây. Mà bình xe này là bình xăng này là hình như là 4 lít, 4 lít mấy vậy phải. 4 lít mấy. Em trước mình chạy 154 cây là hơn 2 lít rồi. 3 lít. 3 lít mấy. 3 lít mấy thì chạy từ đây mà xuống mọi người đổ đầy bình thì mọi người đi từ đây xuống Vũng Tàu không đổ xăng luôn. Riêng mình xưa mình mua chiếc xe này là mình thấy cái điều gọi là mình thích nhất hồi xưa tới giờ là cái việc mà đổ xăng mà không cần xuống xe, mọi người ngồi thôi. Rồi mọi người chở gia đình hay là người yêu hay là ai đó ngồi sau lưng á, thì mỗi lần đổ xăng là người ta phải xuống. Lỡ như người ta mặc mấy cái đồ mà nó bất tiện như là váy hay là này kia đồ thì xuống nó bất tiện lắm, ngồi mình đổ luôn. Cái điểm mà gọi là cũng là một trong những điểm ưu tiên số 1 mà mình mua xe này. Nên là hôm trước mình đi Vũng Tàu mấy tour rồi, mọi người có thể xem lại trong cái kênh mình. Mình chạy mình thấy là đổ đầy bình xăng á, mọi người đi nứt vách đổ tường luôn. Tới Vũng Tàu chưa hết xăng nữa. Tới Vũng Tàu đi ăn sáng cà phê này kia xong rồi bắt đầu là mới mon men đi đổ xăng. Còn xưa mình chạy mấy chiếc xe trước là chạy nhiều khi gần tới Vũng Tàu phải đi kiếm cây xăng đổ thì nó mau hết. Tóm lại là mình đổ đầy bình rồi mình chạy được 154 cây thì thấy ví dụ như mỗi ngày mình đi làm, nói ví dụ mỗi ngày mình đi làm, nói ví dụ như là mỗi ngày mình đi làm á thì mình đi làm là mình đi 10 cây. Mình đi 10 cây mình về 10 cây là 20 cây một ngày. Thì một tuần mình đi làm 5 ngày là 100 cây. Đấy rồi rồi thứ bảy mình đi loanh quanh mình đi chơi thì cũng gọi là cho 30 cây đi. 30 cây là mình tính hơn luôn á, mình tính hời luôn á. 30 cây đây là 130 cây. 130 cây mà mọi người đổ đầy bình. Chạy 130 cây xong là vẫn còn, nghĩa là chắc vẫn còn 2-3 cục, hai ba cục xăng luôn. Rồi đi tiếp được chủ nhật nữa, rồi qua thứ hai mới đổ. Đó, lúc này là mọi người thấy là nó tắt máy tạm thời rồi nè. Đó, đợi khoảng 10 giây không có đốt xăng. 10 giây không có đốt xăng thì cứ 10 giây mọi người cứ giống như kiểu là tích từ từ á thì nó sẽ đỡ hao rất là nhiều. Trước mình nhớ là lúc mình đổ xăng là cũng mưa nữa, thì nếu như đặt trường hợp mà mọi người chạm cái xe khác á thì mưa mọi người xuống đổ xăng đúng không, mọi người đi mình không sao, mọi người chở người nữa, 2 người bảo mưa. Đấy, xuống mà nhảy xuống xe đổ xăng thì nhảy lên lại. Còn này mình chỉ ngồi vô mình mặc áo mưa 2 người đi, mình chỉ vuốt cái tà rồi mình lấy tiền xong mình trả tiền rồi thôi. Lỡ một người thì mình dán cái áo lên lấy tiền rồi thôi, rất là tiện luôn. Ra thì clip này mình cũng lên mình muốn lên chia sẻ như đó thôi, lâu lâu lên cho mọi người ngắm đường này kia chơi.
Thì có gì mình sẽ lưu ý mấy cái nội dung mà mọi người có nhắn hú mình làm để mình tranh thủ. Ok, thì cảm ơn mọi người đã theo dõi kênh mình và xem video của mình. Hẹn mọi người ở những cái video sau nha. Bye bye. Bye bye.